Anh ơi, hôm trước đi thi N3 về các bạn cứ kêu ở sai cái câu mà Saki Saki gì á, anh giải thích lại xem nào. Cái từ đấy để giải thích sau. Trước hết chúng ta cần nhớ lại một từ vựng, đó là từ Konosaki. Konosaki nó mang nghĩa là kể từ nay về sau. Chẳng hạn như trong ví dụ là Konosaki ai nai to omoimasu ga gamatte kudasai, có nghĩa là kể từ nay về sau anh nghĩ là sẽ không gặp được em nữa đâu, em cố gắng lên nhá. Đúng. Hay là cái từ này chúng ta hay gặp trên tàu điện này, Konosaki yuremasu node gochuu kudasai, tức là đoạn đường sắp tới sẽ rung lắc nên là hành khách hãy chú ý. Đấy. Thế còn cái từ vựng mà trong đề thi vừa rồi á, đó là yukisaki hoặc là ikisaki, có hai cách đọc nhá. Nó có nghĩa là cái đích đến. Thế nên là đáp án phải là đáp án số 3. Đây này, cái đáp án nó là như thế này này. Tsugi no ryoku no yukisaki o konya kazoku de hanaseyau tsumori da. Đúng không? Chúng tôi sẽ dự định, cả nhà chúng tôi sẽ dự định nói chuyện về cái địa điểm du lịch sắp tới trong đêm nay. Được chưa? Ngoài ra chúng ta còn có một vài từ vựng nữa liên quan đến địa điểm, đó là chitomesaki, tức là nơi làm việc, hay là baitosaki, có nghĩa là cái nơi mà chúng ta làm thêm. Được chưa nào? Đây. Và có thêm hai ba từ vựng chúng ta cần phải nhớ nữa, đó là từ nendakusaki, có nghĩa là cái những cái thông tin liên lạc khi mà chúng ta gặp nhau á. Nendakusaki o koukan shio, tức là trao đổi thông tin liên lạc, thì em chỉ là gì? Trao đổi số điện thoại, hay là trao đổi line này, hay là Zalo này. Được chưa? Đây. Có một từ nữa này, đó là từ torihikisaki, có nghĩa là đối tác. Phiền đối tác đúng không? Em nhớ những cái từ vựng như thế thôi. Một vài từ vựng thôi anh nhỉ? Okay. Ví dụ như là yukisaki hoặc là ikisaki nhỉ? Là cái địa điểm đến này. Chitomesaki là cái nơi làm việc này. Baitosaki cũng được anh nhỉ? Là nơi mình làm thêm. Đó, và ngoài ra hai cái từ cũng rất hay gặp là lenakusaki và torihikisaki. Cái từ torihikisaki khó nhớ ghê ta. Không, đây các bạn coi như nó là một cái từ mới thôi. Ok, cảm ơn anh đối nhé. Đối tác làm việc, torihikisaki. Hai, arigatou gozaimasu.